Trùng tang là một khái niệm huyền bí, đầy mê hoặc và ám ảnh trong văn hóa dân gian Việt Nam, gắn liền với những hiện tượng tâm linh kỳ bí xoay quanh cái chết. Từ lâu, nó đã trở thành một chủ đề không chỉ gợi sự tò mò mà còn mang theo những nỗi lo sợ đối với nhiều gia đình. Câu chuyện về trùng tang không chỉ đơn thuần là một hiện tượng được lý giải bằng tâm linh, mà còn chứa đựng nhiều tầng ý nghĩa văn hóa, niềm tin và truyền thống của người Việt. Trùng tang, theo quan niệm dân gian, xảy ra khi một người trong gia đình qua đời và sau đó, trong thời gian ngắn, thường từ vài ngày đến vài năm, có thêm nhiều người thân khác mất đi theo một chuỗi liên tiếp. Điều này được cho là dấu hiệu của vong hồn chưa siêu thoát hoặc linh hồn của người đã khuất mang theo năng lượng tiêu cực, dẫn đến cái chết của các thành viên khác trong nhà. Trong các gia đình gặp hiện tượng này, nỗi sợ trùng tang không chỉ dừng lại ở việc mất mát người thân, mà còn là sự ám ảnh kéo dài về một vòng luân hồi chết chóc. Người ta tin rằng, nếu không hóa giải, hiện tượng này có thể khiến cả gia đình bị tuyệt tự. Chính vì thế, những nghi lễ trấn yểm, giải trùng được thực hiện nhằm ngăn chặn sự trở về của linh hồn người đã khuất. Quan niệm về trùng tang bắt nguồn từ tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên và niềm tin vào thế giới bên kia. Người Việt từ lâu đã tin rằng, khi một người qua đời, linh hồn của họ vẫn còn tồn tại trong một khoảng thời gian nhất định, trước khi siêu thoát hoàn toàn. Trong thời gian này, nếu linh hồn không được cúng bái đúng cách hoặc có sự oán hận, họ có thể quay trở lại và gây ảnh hưởng xấu đến gia đình. Một số thuyết khác cho rằng, trùng tang liên quan đến vận mệnh và ngày giờ mất của người chết. Theo quan niệm phong thủy, nếu người mất vào giờ trùng, giờ xấu, linh hồn sẽ bị rơi vào trạng thái hỗn loạn và dễ quay về dẫn theo những người thân khác. Đây là lý do tại sao việc xem giờ, chọn ngày an táng và thực hiện các nghi lễ trấn trùng trở thành một phần quan trọng trong văn hóa tâm linh Việt Nam. Trong dân gian, những câu chuyện về trùng tang thường được kể lại như lời cảnh báo. Một câu chuyện được truyền miệng ở miền Bắc kể về một gia đình nọ, sau khi người cha qua đời, liên tiếp trong vòng 1 năm, 3 người con trai cũng lần lượt mất. Người dân trong làng tin rằng linh hồn của người cha vì quá quyến luyến với con cái nên đã dẫn dắt họ đi theo. Gia đình này sau đó phải tìm đến thầy pháp để thực hiện nghi lễ yểm trấn, và từ đó, hiện tượng trùng tang mới chấm dứt. Ở một số nơi, người ta còn kể về hiện tượng kỳ lạ tại các ngôi mộ của người chết trùng. Những ngôi mộ này thường có dấu hiệu bị sụp lún bất thường hoặc xuất hiện những tiếng động lạ vào ban đêm. Điều này càng khiến nỗi sợ trùng tang trở nên mãnh liệt hơn. Để hóa giải trùng tang, nhiều gia đình phải nhờ đến các thầy pháp hoặc các nhà sư có kinh nghiệm trong lĩnh vực tâm linh. Nghi lễ hóa giải thường bao gồm việc giam giữ linh hồn người chết tại một nơi linh thiêng, chẳng hạn như chùa hoặc những khu vực trấn yểm. Một trong những nghi thức phổ biến là lập nồng trùng, một phương pháp để giữ linh hồn không quay về gây hại. Thầy pháp sẽ thực hiện các nghi lễ phức tạp, sử dụng bùa chú, đọc kinh và thậm chí dựng các lá chắn phong thủy xung quanh nhà hoặc ngôi mộ của người đã khuất. Ngoài ra, người thân trong gia đình thường phải kiêng kỵ nhiều thứ. Sau khi hiện tượng trùng tang xảy ra, một số gia đình tránh tổ chức các sự kiện lớn hoặc không để trẻ nhỏ đến gần mộ phần của người chết. Điều này không chỉ nhằm tránh nguy cơ mà còn giúp gia đình lấy lại sự bình an trong tinh thần. Mặc dù trùng tang được xem là một hiện tượng tâm linh, nhưng nhiều nhà nghiên cứu hiện đại đã cố gắng lý giải nó dưới góc độ tâm lý và xã hội học. Theo đó, hiện tượng này có thể liên quan đến yếu tố di truyền hoặc môi trường sống. Ví dụ, một số gia đình có tiền sử bệnh lý di truyền nghiêm trọng hoặc sống trong điều kiện khó khăn về kinh tế và y tế, dễ dẫn đến chuỗi các sự kiện tử vong liên tiếp. Bên cạnh đó, nỗi sợ và sự ám ảnh về tâm linh cũng có thể làm trầm trọng thêm tình trạng tâm lý của gia đình, khiến họ dễ rơi vào trạng thái hoang mang, lo lắng và thậm chí tự kỷ ám thị về cái chết. Điều này càng làm cho hiện tượng trùng tang trở nên đáng sợ và khó giải thích hơn. Dù mang tính huyền bí và gây ám ảnh, trùng tang vẫn là một phần không thể tách rời của văn hóa tâm linh Việt Nam. Nó phản ánh niềm tin sâu sắc của người Việt về sự kết nối giữa cõi âm và dương thế, cũng như tầm quan trọng của việc duy trì sự cân bằng giữa hai thế giới. Các nghi lễ và câu chuyện xoay quanh trùng tang cũng giúp củng cố ý thức cộng đồng, khi những người thân và hàng xóm cùng nhau hỗ trợ gia đình gặp nạn vượt qua nỗi đau mất mát. Đồng thời, hiện tượng này cũng là một lời nhắc nhở về việc trân trọng cuộc sống và duy trì sự hài hòa trong các mối quan hệ gia đình và xã hội. Trùng tang không chỉ là một khái niệm tâm linh đơn thuần, mà còn chứa đựng nhiều bài học sâu sắc về văn hóa, niềm tin và tinh thần đoàn kết của người Việt. Dù khoa học hiện đại vẫn chưa thể giải thích hoàn toàn hiện tượng này, nhưng sự tồn tại của nó trong tâm thức dân gian là minh chứng cho sự gắn bó bền chặt giữa con người và thế giới tâm linh. Trong hành trình giải mã những bí ẩn của hiện tượng trùng tang, người Việt không chỉ tìm kiếm câu trả lời, mà còn khẳng định giá trị của tình yêu, sự đoàn kết và lòng tin trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay thì các bạn có thể cho mình xin một like và để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hơn các bạn nhé.